Ý tưởng keycap số 1. Chào các bạn, mình là Quang. Ý tưởng của video ngày hôm nay là mình sẽ làm một cái nút bàn phím cơ chủ đề Pokemon. Một con Pokemon hệ lửa. Thì mình muốn là cái con rồng này nó sẽ phun ra lửa và dưới chân của nó sẽ là à, núi, núi lửa và nham thạch bên dưới. Thì cùng mình bắt đầu nhé. Mình sẽ bắt đầu với một cái phần chân đế cơ bản có chân Steam, sau đó mình sẽ bồi lên, đắp lên bằng phần mềm ZBrush nhé. Mình đắp lên thành cái phần đế, phần núi của cái chân đế của Pokemon. Đây mình sẽ ở giữa mình sẽ bố trí một cái dòng chảy này, chảy hướng ra phía trước, nó là cái dòng nham thạch đấy. Lúc tô màu và nó sẽ là cái dòng nham thạch. Rồi tổng thể nó sẽ như này. Tiếp theo mình sẽ cái file rồng này là mình lấy trên mạng về nhé. Thế mình sẽ bố trí thêm một cái ngọn lửa sẽ phun từ mồm miệng của cái con Pokemon ra. Mình sẽ căn chỉnh sao cho nó phù hợp với cả bố cục của cái nút đấy. Cái nút là có chỗ cao chỗ thấp đấy, và cái kích thước của cái nút để không bị lòi ra ngoài. Đây phần nửa của Pokemon đây cũng dần hoàn thiện phần nửa nhé. Cái file con rồng này thì mình đã chỉnh sửa một chút, tại vì cái nút của nó giới hạn cũng chỉ khoảng hơn 1,5 cm thôi. Thế là mình phải làm cho cái đầu của nó hay là cái cánh của nó cúi xuống một tí, vừa hay thích hợp với cái việc phun lửa. Cái lửa đấy thì sẽ hòa cùng với cái dòng chảy dung nham này khi tô màu. Về cái giới hạn của cái phôi bên trong thì chiều cao thì dưới 1 cm, 1,5 cm ở ok nhé. Và chiều dài và rộng, tức là dài rộng của cái nút này là dưới 1,4 cm, tại vì càng lên trên cái nút nó sẽ càng bo vào, thì cái kích thước như trên là đảm bảo để nó không bị trồi ra ngoài khi chúng ta đổ cái lớp mà li xi bên ngoài nhé. Đây, sau khi đã in ra thì mình có được những cái phôi như này, những cái đế như này. Mình bắt đầu lên màu từng phần một.
sản phẩm của chúng ta đã hoàn thiện và đạt độ bóng, độ trong suốt cao. Và nếu ai thấy video này của mình hay thì có thể like video này của mình, đăng ký kênh của mình để theo dõi những ý tưởng KiCad tiếp theo của mình nhé. Cảm ơn mọi người đã xem.